Hôm nay em Dung lấy ca mụn tắc tuyến nhờn cho cả mình xem nha. Cả nhà nhìn cái đầu nhân mụn á, đã già lắm rồi thì em mới đen đúng không? Nhìn á em có tí xíu thôi, nhưng mà khi mà em Dung đẩy ra cho cả nhà mình xem nè, cái nhân khá là dài luôn. Những cái mụn như thế này thì đa phần là do động cái tuyến bã nhờn trên nền da quá lâu mà các bạn chưa biết cách điều tiết bã nhờn đó cả nhà. Cho nên là em động bã nhờn hình thành lên những cái mụn như thế này. Và cả nhà để ý là xung quanh da bạn là có lỗ chân lông nè, đáy vuông và đáy nhọn luôn. Cho nên là có nhiều bạn thì chủ quan là khi nền da của mình không có quá nhiều mụn, chỉ có mụn ẩn tắc tuyến nhờn này thôi, cho nên là cứ để như vậy, cho nên là da rất là dễ hình thành lên lỗ chân lông và sẹo đó cả nhà. Mà mấy cái mụn này thì rất là cơ bản luôn, mình chỉ cần nhặt kỹ là nền da mình sẽ láng thôi. Em Dung lấy cho cả nhà mình xem nha.